you have to think in the occlusal plane. In this case, for example, there's some protrusive in the lip, but you look at the mandible and it looks like posterior. So in this kind of cases, you have to think how to modify or redirect the growth of the mandible. Và trong ca này chúng ta thấy là bệnh nhân nó nhô miệng mà do cái cằm nó lùi, cho nên khi đó chúng ta phải suy nghĩ làm sao phải đưa phát triển cái cằm ra phía trước. So this is another case, and you see this kind of nasolabial, very open nasolabial angle, and you look at the mandible, and the mandible looks posterior. Dạ. Thì trong trường hợp này chúng ta thấy cái góc mũi môi rất là tù và cái xương hàm dưới bị lùi. So, and this is the malocclusion with deep bite, with crowd, with cross bite. Sai cái cắn, rồi chen chút, rồi cắn chéo. And we see sometimes, gummy smile in the lower part. So this is not normal in a young patient. Dạ, ở đây chúng ta thấy chúng ta phải chú trọng ở cái vùng này, ở vùng răng hàm dưới, và cái thụt nướu này là thường không có phải gặp ở người trẻ. I like a lot to see this view because you can realize how extruded are the incisors. Dạ, thì chúng ta cần phải chú ý đến trường hợp này vì chúng ta thấy là răng cửa nó đã được trồi lên răng cửa dưới. And I am going to tell you that you have to be aware of how to align these teeth, because if you put a straight wire from the molar to the molar, these incisors are going to flare too much. Dạ, trong trường hợp này tôi phải nhấn mạnh cái sự chú ý các anh chị. Trong trường hợp này mà anh chị gắn dây thẳng vào tại răng cửa này nó loe ra phía trước rất là nhiều. So we did the study the same, and you can see how extruded are the incisors. Thì các anh chị thấy ở đây là răng cửa nó bị trồi rất là nhiều. And in this case we have some convexity also, and this is a very nice rule that I am going to explain to you. This 90, I call it the 90-degree rule. Dạ, thì có một quy tắc mà tôi sẽ nói với các anh chị, đó là quy tắc 90 độ, là cái đường này với mặt phẳng nhang nó phải vuông góc nhau. So in this case, we plan a change in the occlusal plane, and this is the mechanics. First, I have to unlock the malocclusion. Đầu tiên tôi phải là mở khóa cái cắn. How can I unlock? There are three forms specially to unlock. One, expansion. Có ba dạng để chúng ta mở khóa cái cắn. Thứ nhất là nới rộng. Treating the overbite. Dạ, điều trị cái độ cắn phủ của nó. And three is orthopedics. Và điều trị orthopedics. So these are the three main unlocking procedures. Đó là ba cái thủ thuật mà chúng ta mở khóa. At this moment, I try to establish the nice position of the incisors. Và ở cái giai đoạn này tôi tập trung vào việc cái tương quan cái cắn tốt. That I have a very severe pro-inclination. Dạ, chúng ta nhưng mà tôi nhận thấy rằng chúng tôi vì cái tình trạng là I decided to extract premolars at this moment. Là nhổ răng cổ nhỏ ở trong trường hợp này. And I place some ortho implants to help to close the spaces, and I finish like this. This is the places where the mini screw where mini screw là để giúp chúng tôi là đóng lại cái khoảng, và đây là những cái mà cái mini lỗ là sau khi đã tháo cái mini screw ra. So this is before and this is after. Đây là trước và đây là sau điều trị. And as you see here, the mandible has grown forward. Dạ, như các bạn thấy ở đây xương hàm dưới nó tăng trưởng ra trước. So you can see the lateral cephalometrics and a very nice position of the incisors. Và trên cái phía cephalometrics chúng ta thấy cái vị trí răng cửa đó, vị trí rất là đẹp. For this biotite, because this is a more retrusive biotite. Đây là cái loại sinh học, là loại sinh học lùi. And
you can see changes in very important changes in the occlusal plane inclination. In this case, we transform the occlusal plane in a more flat fashion. Dạ, thì các chị thấy được sự thay đổi của một phẳng nhai. Trong trường hợp này thì một phẳng nhai nó trở nên nó phẳng hơn. And when you do this, you are going to change in some cases the convexity. Yeah. So the mandible goes forward and the convexity lowers. Dạ, thì bằng cách là chúng ta thay đổi một phẳng nhai là cái xương hàm dưới nó có thể tăng trưởng ra trước và nó làm cho convexity giảm, độ lồi của mặt. If you make a superimposition in CC points, cranial centrum, you are going to see how the occlusal plane was changed and how the mandible went a little bit forward and the maxilla like a little bit backward. So this is the reason you see changes in the mandible and in the menton area. Thì ở đây là cái tròng phim ở điểm CC là điểm là tâm của sọ. Thì trong tròng phim này chúng ta thấy một phần nhai lúc trước nó dốc như thế nào, bây giờ nó trở nên phẳng hơn. Và chúng ta có được cái vị trí của nó trong cửa nó thay đổi một phần nhai. Nó thay đổi. So if you compare the two profiles before and after, they are very different. Chúng ta so sánh cái profile của bệnh nhân trước sau điều trị rất khác nhau. So, and this is 2 years after. Đây là 2 năm sau. Then you have more stability, more settling of the occlusion, and I think this is a very important part of the stability to obtain a very nice occlusion. And I am going to talk to you about one issue very important in stability. That is the Canaan guidelines. Dạ, thì ở đây chúng ta thấy khớp cắn rất là tốt, khớp cắn ổn định là một, và một trong những cái vấn đề mà tôi muốn nhấn mạnh với anh chị đó là cái hướng dẫn răng nanh. So this guy grow without any problem, and now he looks better with more forward growth of the man. Dạ, thì bệnh nhân là cái khuôn mặt là trông đẹp hơn, và sau đó chúng ta hướng đến trông chờ rằng là bệnh nhân sẽ tăng trưởng tốt đẹp. What about the class 2? The class 2 is another very common malocclusion. So sometimes I want to change profile, sometimes I don't want to change profile. In this case, I don't want to change anything, only the teeth. Thì trong trường hợp này là hạng 2 G2. Những trường hợp mà hạng 2 là có một số trường hợp mà trong đó các bệnh hạng 2 G2 là đôi khi là không muốn đổi khuôn mặt. Không đổi khuôn mặt, phải đổi cái hàm răng mà thôi. Chỉ thay đổi hàm răng. Sorry, if I don't want to change so much the profile, I try to keep the occlusal plane. Dạ, nếu tôi không muốn đổi cái profile khuôn mặt cho nên tôi phải giữ cái một hàm nhai. Giữ cái. So this is a typical class 2 division 2 malocclusion. It's not severe, it's very mild. I'm going to show you severe cases, but this is the way I treat the class 2. The way I am going to show you to treat this patient. This is the study. Dạ, đây là với ca đơn giản thì rồi tôi sẽ trình bày cho anh chị một số ca phức tạp về hạng 2, có về hạng 2, nhưng mà ca này ca đơn giản thì chúng ta là không có độ hàm nhai vì mình không muốn thay đổi khuôn mặt. This is the cephalometrics. I don't want to change too much. I want to unlock by Tôi không inclusion. muốn thay đổi nhiều, tôi muốn Distalize the teeth. mở khóa và có thể là đi xa ra những các răng này. So this is okay. Đây là ok. And this is the mechanics that I apply very often to correct this kind of malocclusions. What do we have here? We have a mechanism of intrusion or unlocking. And we have a mechanism that I am going to show you how to do to correct the class 2. Đây là cái cách mà tôi sẽ chỉ cho chị là cái cách để chúng ta dùng để chỉnh cái hạng 2. Once he's going to the class 1 in canine, look, it's not the same to have one wire from molar to molar. This is independent.
this is the way I correct many class 2 malocclusions. Đây là I cách correct to a class 1, Canaan class 1. Và đây là cái cách mà tôi điều trị rất là nhiều ca hạng 2. Cái phân đoạn này là phân đoạn độc lập, các răng cửa độc lập. Và tôi sẽ điều trị để đưa về cái tương quan là cái cắn hạng 1. And once you reach the class 1, then you finish by closing the spaces. Và khi mà chúng ta hoàn tất cái hạng 1 thì chúng ta sẽ đóng lại các khoảng như sau. And you are done. You are ready. Và đây là chúng ta đã làm xong, sẵn sàng rồi. Through this procedure, I try to correct many class 2, division 1 and division 2 malocclusions. Và ở đây thì thầy điều trị và với những phương pháp này thầy điều trị rất nhiều ca hạng 2 chi 1 và 2 chi 2. And you can correct it depending on the cooperation of the patient. You can correct this sometimes in very short treatments. Và với sự hợp tác của bệnh nhân đôi khi chúng ta hoàn tất cái ca này trong thời gian rất là ngắn. This is 13 months of treatment. And you didn't change the face. Các This bạn is không có thay đổi khuôn mặt, only a dental change. chỉ thay đổi phần răng mà thôi. So, this is the final study. Đây là cái Final kết quả cuối cùng. cephalometrics. Đi cephalometric cuối cùng. And this is the comparative of the face. So it's the Là same so sánh face. khuôn mặt. So this is the, you know, the kind of treatment that I was, and I am still happy to do. I do the same thing nowadays. Cho nên á, thầy nói rồi là cái này thầy rất là happy khi có những kết quả này, thời gian có kết quả tốt thì thầy có cần đổi mô thức không? Không cần. Đi nào mà tốt rồi thì thầy cứ thế thầy làm. Of course, we have very different kinds of class 2 division 2. For example, this is another kind. This is dolichofacial class 2 division 2. It's not too common to see this kind of malocclusion and with gummy smiles. Dạ thì á, là đây là không phải là hạng 2 là cũng giống nhau như ca hạng 2 chia 2 này á, là dolichofacial là mặt dài kết hợp với lại gummy smile. Then the position of the lip, the lower, you have to realize this. The position of the lower lip is related to the position of the upper incisor. If you take your lower lip and push back, you're going to feel the borders of the upper incisors. Chúng ta thấy cái vị trí của răng cửa hàm dưới trong trường hợp này á, nó có liên quan đến răng cửa hàm trên. Vị trí của môi dưới trong trường hợp này nó có liên quan đến răng cửa hàm trên. So in this case, you have a very severe deep bite because it's 100% deep Và bite. trong trường hợp này mình có một cái tình trạng cắn sâu rất là And lớn. also you have a class 2 Và chúng ta molar lại and canine. tương quan So răng khối hạng 2, how tương to quan răng hàm correct 2. this malocclusion? The same thing. First, I unlock. Dạ. I unlock anteriorly. Dạ, cho nên á, thì làm thế nào điều trị ca này thì trước tiên chúng ta phải mở khóa chốt cắn, ở phía trước. So when you see the cephalometrics, you will see too much alveolar bone here, and the incisor is extruded. Dạ, thì khi chúng ta nhìn vào trên phim cephalometric á, phim đo đầu chúng ta thấy là xương ổ ở đây rất là nhiều, là do cái răng khối này nó trồi, And nó this cửa is nó trồi. the reason of the eversion of the lower lip. Dạ, cho nên răng cửa nó trồi xuống nó mới làm cái môi dưới á, trề ra ngoài, nó So- vô sẽ trề ra ngoài. It's good to do like a VTO, very simple, because this is a not growing patient. So we can change things and we can make a plan. For example, in this case, I have to intrude and torque. I have to advance and intrude the lower incisor. So each case is different. Cho nên mỗi ca nó khác nhau. Trong ca này á, thì mình sẽ lún và cột chân răng ở phía trong, lún răng cửa hàm trên, cột chân răng phía trong và lún và loe cái răng cửa hàm dưới ra. So this is we did almost the same we did in the last case, but now I am over torquing the incisors, and I am trying to over correct because this was a very strong deep bite, and now I am leaving the case even border to border. Dạ.
Thì ca này cách điều trị chúng ta cũng giống như ca kia và ca vừa rồi, nhưng mà chỉ có một cái là chúng ta điều trị overcorrection, vì bệnh nhân quá cắn sâu cho nên khi mở cái cắn ra chúng ta mở quá lố để cho cái răng cửa thì chịu trên dưới nó gần như là cắn đối đầu, border thì chỉ border to border. So in this case, this is the final in the occlusion. And then we correct the deep bite and the class 2. Và đây là chúng ta kết quả cuối cùng, chúng ta đã chỉnh được cái deep bite và cái class 2 hạng 2 và cắn sâu. And by intrusion of the upper incisors, we correct the gummy smile. Và bằng cách là chúng ta lún cái răng cửa hàm trên thì chúng ta đã chỉnh được cái gummy smile. And also the lower lip position. So, Và chỉnh được cái vị trí của môi dưới. so it's, you know, very similar to Yeah. treat the. Yeah, and One question? one question, là cắn chéo là. Yeah, and he found out that the second molar in crossbite. Why didn't you treat the crossbite of the second No, molar? I treated, but I put the cusp in the other side. Yeah. But you can fix this better. Yeah. You can, you know, you can put here a better position. But the patient wanted to take off the brackets before I was completely satisfied. Thì cái này là thầy vẫn chưa vừa ý lúc trước nó bị